beaucoup de molécules d'eau. Trong cơ thể thì có rất nhiều phân tử nước. L'IRM, c'est de l'imagerie des molécules d'eau, l'imagerie des protons qui sont dans les molécules d'eau. Cộng từ là phương tiện chẩn đoán về các phân tử nước, tức là gọi là các photon. Les protons, H+, c'est comme des petits aimants. Nó coi như là các cái yếu tố rất là nhỏ. À l'état normal, ils sont orientés dans tous les sens. Ils ont un sens, ils sont orientés dans tous les sens dans le corps. Bình thường thì nó có khắp nơi trong cơ thể, trong máu, trong mô các thứ. Les protons, c'est des petits aimants qui ne sont pas rangés. À l'état normal, ils ne sont pas rangés dans un sens spécial. Bình thường thì nó không có gì đặc biệt. Pour faire des images avec les protons, on va commencer par les ranger dans un sens. Là chuyển động hỗn loạn, các photon chuyển động hỗn loạn như là chuyển động Brown. C'est pour ça qu'on les met dans la machine d'IRM. L'IRM, c'est un aimant qui est très puissant. Ça va permettre de ranger les protons dans un certain sens. Khi mà cho vào chụp cộng từ với cái từ trường nó cao thì các phân tử đấy nó không di chuyển hỗn loạn nữa, mà nó di chuyển theo hướng. Pour l'instant, on ne peut pas encore faire des images. Ils sont rangés, mais ça ne donne pas d'image. Ces protons, on va faire changer leur aimantation. On va les exciter, on va apporter de l'énergie avec une onde radio, comme la radio qu'on écoute. Mà lúc này người ta phải cung cấp năng lượng cho nó để nó tăng hoạt động. On va faire changer d'aimantation avec cette énergie. Sau đó sẽ thay đổi mức độ cung cấp năng lượng. Et après, on va arrêter de les exciter et les aimants ils vont revenir à leur état normal. Sau đó người ta dừng đột ngột cái cung cấp năng lượng cho phân tử nước đấy, hydro đấy, thì nó sẽ trở lại trạng thái bình thường, trở lại trạng thái ban đầu. Alors, la vitesse avec laquelle ils reviennent à la normale, elle n'est pas pareille selon la nature des tissus. Cái phân tử nước đấy nó sẽ trở lại trạng thái ban đầu, nhưng mà không phải phân tử nước nào nó cũng như nhau, nó sẽ phụ thuộc vào nó nằm ở trong mô, trong tổ chức nào. Thì thời gian và cái cách trở về trạng thái ban đầu nó khác nhau. Les protons qui sont dans la graisse, ils vont revenir à l'état normal d'une certaine façon. Les protons qui sont dans l'eau d'une autre façon, dans la substance grise d'une autre façon, dans la substance blanche d'une autre façon. Như vậy các cái phân tử nước đấy nằm trong mạch máu, trong nhu mô não, mô gan, các cái tổ chức khác nhau, nó sẽ trở lại trạng thái ban đầu với các cách khác nhau. Donc, le principe, pour faire des images, on va mesurer ce retour à la normale de l'aimantation dans les tissus. Và cộng từ là mình đo cái cách và cái khoảng thời gian trở về trạng thái ban đầu của phân tử nước đấy. Alors, en fait, cette aimantation, elle est dans les trois plans de l'espace. Elle peut se faire comme ça, mais elle peut aussi se faire comme ça. Như vậy các phân tử nước có thể trở về trạng thái ban đầu theo các hướng khác nhau của nó, có thể ngang, có thể dọc. Dans un sens, c'est le T1, dans ce sens-là, c'est le T2. Ví dụ như là theo hướng này thì sẽ thu được hình ảnh T1, và theo hướng khác thì thu được hình ảnh T2. Ça va? Khó đúng không? Ça sert à rien de connaître ça. Nó cũng không phục vụ nhiều lắm, để các bạn biết chút về cơ chế thôi. Alors après, pour voir une coupe, on va changer localement l'aimantation dans cette coupe. À ce niveau-là, ce ne sera pas l'aimantation qu'à ce niveau-là ou à ce niveau-là. On fait varier localement le champ magnétique de la machine pour savoir quel niveau de coupe on est. Và các cái lớp cắt theo từng lớp đấy thì nó cũng khác nhau trong cái mức độ hồi phục lại, tức là thu tín hiệu hình ảnh. Voilà, vous pouvez oublier, ça sert à rien. Thôi, quay đi, không gì đó. En 3 minutes, j'ai expliqué l'IRM. On va parler de la spectroscopie. Chúng ta chuyển sang cộng từ phổ. Hôm nay là các chuỗi